Sửa cây nước nóng lạnh ở Hà Nội. Bạn đang phân vân chưa biết chọn một trung tâm uy tín sửa cây nước nóng lạnh tại Hà Nội. Hãy nhấc máy lên và liên hệ ngay với Điện lạnh Bách Khoa 247 theo đường dây nóng 0947 95 362 0985.721.796. Quý khách sẽ nhanh chóng thấy chiếc máy của mình trở lại hoạt động bình thường. Sửa cây nước uống nóng lạnh tại Hà Nội. Dịch vụ sửa cây nước nóng lạnh ở các quận huyện Hà Nội. Khi đến với dịch vụ sửa chữa cây nước nóng lạnh của sửa chữa Điện lạnh Bách Khoa 247 chúng tôi, bạn sẽ không phải lo lắng đến bất kỳ một sự cố nào về cây nước trong gia đình bạn, từ những sự cố lớn như cây nước không nóng hoặc không lạnh, bị chảy nước, có mùi khét, đến những hư hỏng nhỏ như hỏng vòi và một số hư hỏng khác. Hiện chúng tôi nhận sửa cây nước uống nóng lạnh tại tất cả các quận thuộc thành phố Hà Nội như quận Long Biên, Ba Đình, Hà Đông, Cầu Giấy, Hai Bà Trưng, Tây Hồ, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Từ Liêm, Thanh Xuân và Đống Đa. Chúng tôi luôn sẵn sàng phục vụ quý khách hàng 24/24. Hơn nữa, khi sử dụng dịch vụ sửa cây nước nóng lạnh tại Hà Nội của công ty chúng tôi, bạn sẽ được tặng phiếu giảm giá 20% cho tất cả những dịch vụ lần đầu như sửa điều hòa, tủ lạnh, máy giặt, bình nóng lạnh, máy hút bụi, nồi cơm điện, máy xông hơi, máy hút mùi. Tất cả những thiết bị do Điện lạnh Bách Khoa 247 sửa chữa đều có giấy bảo hành rõ ràng với thời gian bảo hành dài lên tới 06 tháng. Khi quý khách cần sửa chữa cây nước nóng lạnh tại Hà Nội, hãy gọi ngay cho chúng tôi theo đường dây nóng 0985 796 hoặc 0947.095.362 để được tư vấn miễn phí và phục vụ nhanh nhất, tốt nhất nhé. Sửa cây nước nóng lạnh tại Hà Nội, chúng tôi có thể sửa những hãng nào? Hiện nay trên thị trường có rất nhiều cây nước của nhiều thương hiệu khác nhau. Mỗi thương hiệu lại có những loại máy có cấu tạo khác nhau. Tuy nhiên với đội ngũ kỹ thuật viên có kinh nghiệm, được đào tạo bài bản và chuyên sâu, Điện lạnh Bách Khoa 247 có thể sửa các loại cây nước nóng lạnh ở Hà Nội như sửa cây nước nóng lạnh Kangaroo, sửa cây nước nóng lạnh Next Awa, sửa cây nước nóng lạnh Saiko, sửa cây nước nóng lạnh Erlasker, sửa cây nước nóng lạnh Hyundai, sửa cây nước nóng lạnh Daihatsu, sửa cây nước nóng lạnh Sam'an, sửa cây nước nóng lạnh Fujiizer, sửa cây nước nóng lạnh Sexyama, sửa cây nước nóng lạnh Fuelsai, sửa cây nước nóng lạnh Mdota, sửa cây nước nóng lạnh Kozeck Inger và một số cây nước nóng lạnh khác. Sửa cây nước nóng lạnh tại Hà Nội, 05 lý do nên gọi cho chúng tôi. 1. Luôn tiếp nhận đơn hàng và có mặt sớm nhất để phục vụ quý khách hàng. 2. Đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp được đào tạo bài bản và có tay nghề kỹ thuật cao. 3. Làm việc lịch sự và tác phong nhanh nhẹn, gọn gàng, sạch sẽ. 4. Đảm bảo chất lượng luôn là tốt nhất. 5. Cam kết hoàn tiền nếu như dịch vụ không đáp ứng được yêu cầu của khách hàng. Sau nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực sửa cây nước nóng lạnh ở Hà Nội, hiện chúng tôi đã có chi nhánh tại các quận trên huyện như Ba Đình, Thanh Xuân, Đống Đa, Hà Đông, Từ Liêm, Cầu Giấy. Do đó chúng tôi có thể phục vụ tốt nhất tất cả khách hàng trên địa bàn thủ đô. Để biết thêm thông tin chi tiết về các dịch vụ của chúng tôi, vui lòng liên hệ theo địa chỉ sau. Điện lạnh Bách Khoa 247, địa chỉ ngõ 189, Hoàng Hoa Thám, Ba Đình, Hà Nội. Hotline 0947.095.362, 0985.721.796. Skype vuduc9387. Website www.suochuazienlanh247. Net email vuduc@hpeduvn. Được phục vụ quý khách là niềm vinh dự to lớn của chúng tôi. Xem thêm các bài viết: sửa cây nước nóng lạnh tại Ba Đình, sửa cây nước nóng lạnh tại Hà Đông, sửa cây nước nóng lạnh tại Cầu Giấy có liên quan.